Chào các bạn, hôm nay kỹ thuật viên của phụ kiện chính hãng.net công ty Nguyên Vũ sẽ làm một cái video review về con bàn phím cơ của Funen G900S các bạn nhé. Hàng do công ty Ninja phân phối, hàng chính hãng bảo hành 2 năm. Con này có một ưu điểm rất là lớn là nó dùng switch của Cherry nhé, một thương hiệu rất nổi tiếng của Đức. Đây, tôi bắt đầu khui hộp cho các bạn. Cầm rất là nặng vào đầm tay. Hàng đóng rất cầu kỳ luôn. Đây. Bên trong gồm một bàn phím, một kê tay này. Đây là gì đây? Đây là một hướng dẫn sử dụng các bạn ạ. Và kính chung. Bàn phím cơ G900S thuộc series số 9 của Funen nhé. Series game của Funen. Hàng cao cấp, cầm khang ngay. Rất là chắc chắn. Bàn phím sử dụng dây dù nhá. Dây dù có một cái ưu điểm là nó sẽ không bị rối trong quá trình sử dụng. Đầu UV mạ vàng này. Đây. Hai nãy nâng cao bàn phím đây. Đây các đế cao su chống trượt. Đây, tôi thử tháo ra cho các bạn xem. Đây, switch, đây là blue switch của Cherry nhé. Đây đế cây tay. Đế cây tay. Rất hay các bạn. Con này đế cái tay rời nhé. Con này đế cái tay rời. Khám phá nào xem cái gì hay không. Đây, để ở đây thôi. Chứng tỏ không được trải nghiệm thì sẽ không thể biết được. Đây, cái này là 5 châm các bạn ạ. Đấy, tự hút vào nhá. Đấy. Chứ không dùng kết nối bằng đẫy như Funen D, Funen E hay Gizer G2 nhá. Đấy, cái này nó bằng 5 châm. Để đây. Wow, hay quá. Đấy, logo số 9. Gọi rất là thích các bạn ạ. Tôi xem nào. Xem con này nó có nhiều nét không hay chỉ nét màu xanh thôi. Bàn phím Funen G900S này chỉ có một màu xanh huyền bí thôi các bạn ạ. Không có màu khác đâu. Đây, rắn này, chạy này. Đấy. Rất nhiều chế độ nét. Một cái chỉ có nét màu xanh thôi. Nói chung là con bàn phím Funen G900S này không ưu điểm gì chê cả. Chỉ có mỗi cái là nó chỉ có nét màu xanh thôi. Thì mọi chi tiết mua hàng các bạn liên hệ hotline 0981 673366. Ok, cảm ơn các bạn.